Hoa hậu Kỳ Duyên, tôi sẽ về quê Nam Định cứu trợ trước tiên. Kỳ Duyên bày tỏ những áp lực khi thi Miss Universe Việt Nam 2024 từng khiến Hoa hậu có ý định bỏ cuộc. Cô tiết lộ về kế hoạch hoạt động cộng đồng sắp tới. Cảm xúc của Kỳ Duyên khi 2 lần đăng quang Hoa hậu. Sau Hoa hậu Việt Nam 2014, đã có lúc tôi rơi vào vực thẳm nhưng từng bước vực dậy. Hành trình 10 năm tạo nên một Kỳ Duyên khác biệt, nhưng khát vọng đại diện Việt Nam tại đấu trường quốc tế không hề thay đổi. 2 năm trước, tôi định thi Miss Universe Việt Nam nhưng thấy nội tâm chưa vững vàng. Giờ đây, tôi hạnh phúc vì dám tạm gác hào quang cũ và dũng cảm thi lần nữa. Chặng đường Miss Universe Việt Nam 2024 đầy cay đắng, ngọt bùi. Tôi lột xác từng ngày và tự hào khi phần thể hiện tại đêm thi quan trọng được khán giả công nhận. Thời khắc đăng quang, mọi áp lực tan biến. Tôi không còn bàng hoàng như lúc 18 tuổi, nhưng vẫn rất xúc động và choáng ngợp. 2 tháng qua, áp lực đè nén Kỳ Duyên ra sao? Ban đầu, tôi tự tin vì đã hoạt động lâu năm trong nghề, nhưng dần nhận ra nhiều thiếu sót. Những vấp ngã thời trẻ vô tình tạo nên một vỏ bọc cứng cáp, khiến tôi khó mở lòng và đôi khi dễ gây hiểu lầm rằng tôi tự cô lập. Suốt 2 tháng qua, tôi khá đơn độc và tự mình đối mặt với nhiều khó khăn. Kỳ vọng của khán giả là áp lực lớn nhất. Những màn thể hiện yếu kém ở đầu cuộc thi và lời chê bai từ công chúng là cú ngã đau. Tôi đã thức trắng nhiều đêm để tìm ra nguyên nhân cho sự mất phong độ ấy. Đôi lúc, tôi cũng tự thương mình, tự hỏi vì sao lại đẩy bản thân vào tình cảnh như vậy. Có lúc tôi muốn dừng lại, nhưng lý tưởng và mong muốn truyền cảm hứng cho giới trẻ đã tiếp thêm động lực để tôi tiếp tục. Nhiều khán giả nói Kỳ Duyên và ban tổ chức Miss Universe Việt Nam sử dụng kịch bản giấu bài để tăng thu hút, chị phản hồi thế nào? Chặng đường hơn 2 tháng qua như một bộ phim, mà phim thì không thể biết kịch bản và cái kết. Tôi trải qua khoảng thời gian nhiều gian khó như quá trình phá kén, lột xác. Tôi không nghĩ nhiều chuyện được mất, chỉ sẵn sàng làm. Tôi phải học lại catwalk cho phù hợp, chân luôn sưng vì đeo giày cao gót nhiều. Tôi cũng thay đổi cách thể hiện năng lượng, tập sử dụng ngôn từ sâu sắc hơn trong giao tiếp, thay vì chỉ nói chuyện tự nhiên như trước. Đặc biệt, tôi tập cười mọi lúc đứng trước gương hay khi gặp bạn bè. Kỳ Duyên nghĩ đâu là những yếu tố giúp chị đăng quang. Tôi hội tụ đủ yếu tố cần có của một đại diện tại Miss Universe: vẻ đẹp ngoại hình, kỹ năng trình diễn, năng lượng và nội tâm bên trong. Tôi tự hào vì câu chuyện theo đuổi lý tưởng đã giúp mình đăng quang và truyền cảm hứng đến nhiều bạn trẻ, đặc biệt qua phần ứng xử cuối cùng. Những gì tôi thể hiện tại cuộc thi đều xuất phát từ trải nghiệm, nhờ hành trình 10 năm làm nghề thăng trầm. Ở vòng phỏng vấn kín, tôi được ban giám khảo khai thác nhiều về nội tâm. Đây cũng là điểm mạnh của tôi hiện tại so với nhiều năm trước, độ đằm, chiều sâu và nội tâm vững vàng của người phụ nữ trải qua nhiều biến cố. Kỳ Duyên thông báo sẽ dùng 500 triệu đồng tiền thưởng giúp người dân miền Bắc gặp khó khăn vì bão lũ. Chị lên kế hoạch này như thế nào? Giai đoạn cuối cuộc thi, tâm lý của tôi bị ảnh hưởng vì đau buồn trước mất mát của người dân miền Bắc và cũng lo lắng cho gia đình. Tôi định bay về Hà Nội nhưng không thể vì đang là tâm bão, chỉ có thể động viên từ xa. Trước đêm bán kết, tôi góp 50 triệu đồng vào tài khoản của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và mong đoạt giải cao để dùng tiền thưởng hỗ trợ người dân. Là người con miền Bắc và Nam lập nghiệp, tôi luôn được thôi thúc phải làm điều gì đó cho đồng bào, dù là bé nhỏ. Hiện tại, tôi cùng 2 Á hậu và ban tổ chức chỉ mong hoàn thiện các công việc quan trọng sớm để ra miền Bắc cứu trợ bà con. Trước tiên, tôi muốn về Nam Định quê hương mình. Giống nhiều tỉnh khác, quê tôi cũng đang phải chịu nhiều ảnh hưởng của bão. Sau đó, tôi sẽ trao đổi với đội ngũ để sắp xếp lịch trình, ưu tiên đến trước những nơi thiệt hại, mất mát nặng nề hơn. Với sứ mệnh xây 10 trường học và dự án cộng đồng mang đến Miss Universe, chị chuẩn bị ra sao? Sứ mệnh xây 10 ngôi trường vùng cao là động lực lớn để tôi quyết tâm tham gia cuộc thi. Tôi hiểu việc đầu tư cho thế hệ trẻ rất quan trọng đối với sự phát triển đất nước. Ngôi trường đầu tiên dự kiến ở Điện Biên và tôi sẽ cùng ban tổ chức thống nhất các điểm trường khác, làm việc với địa phương và các đối tác để triển khai dự án, giúp tạo điều kiện phát triển cho các em nhỏ dân tộc thiểu số. Về dự án cộng đồng, tôi từng chia sẻ về chuỗi hoạt động nâng cao thể lực sinh viên, giúp các bạn hoàn thiện thể chất và tinh thần. Tuy nhiên, với dự án mang đến Miss Universe, tôi cần bàn bạc kỹ hơn với ekip để đảm bảo dự án mang lại giá trị bền vững, không chỉ nhằm mục đích mang đi thi. Tân Hoa hậu sẽ kêu gọi và thu thập 1.000 đầu sách ngoại chuyên ngành cho sinh viên đại học. Nhiều khán giả cho rằng Kỳ Duyên không phù hợp lan tỏa về việc đọc sách, chị nghĩ sao? Tôi hiểu rằng việc chia sẻ chưa từng đọc hết một cuốn sách nào đã gây ra nhiều tranh cãi. Tuy nhiên, tôi đã giải thích rằng đó chỉ là một cách mở đề để thu hút cho bài thuyết trình. Tôi luôn nhận thấy vai trò to lớn của sách nhưng thích tiếp thu kiến thức qua hình ảnh, âm thanh và trải nghiệm thực tế. Cuốn sách về lối sống Ikigai của người Nhật đã truyền cảm hứng cho tôi về sự kiên trì và cách điều hòa năng lượng khi mệt mỏi. Trở thành đại sứ của hoạt động này là cơ hội để tôi nâng cao hiệu quả đọc và khuyến khích thói quen đọc sách trong giới trẻ. Tôi mong thế hệ trẻ Việt Nam sẽ hấp thụ kiến thức bổ ích từ sách, áp dụng vào cuộc sống và rút ra kinh nghiệm riêng. Tuổi trẻ nổi loạn ảnh hưởng thế nào đến cuộc sống của chị hiện tại? Sau những lùm xùm giai đoạn 2014-2016, tôi đã bắt đầu lại từ con số âm. Qua 10 năm không ngừng thay đổi, tôi chứng minh ngôi vị Hoa hậu Việt Nam 2014 là xứng đáng. Tôi không muốn xóa bỏ quá khứ vì nó đã góp phần tạo nên Kỳ Duyên kiên cường hiện tại.
Đó cũng là lý do 10 năm hoạt động trong showbiz đầy giấy thị phi, tôi chưa bao giờ có ý định từ bỏ. Là người cứng đầu và rất lì, những gì chưa thể làm, tôi cố gắng chinh phục bằng được trong tương lai. Gần một thập kỷ trước, tôi không thể đại diện Việt Nam thi quốc tế, thì giờ đây tôi đã làm được. Nhiều lúc, tôi nghĩ mình cô đơn, nhưng may mắn luôn nhận được yêu thương chân thành từ anh chị trong nghề, những người luôn dõi theo và khuyên bảo trước cả khi tôi xin ý kiến. Gia đình có lo lắng khi Kỳ Duyên quyết định thi Hoa hậu lần này. Tôi giấu ý định đi thi vì nhà tôi lo nhiều lắm. 2 năm trước, tôi bị người thân ngăn cản nên lần này tôi muốn tự quyết định và chấp nhận rủi ro. Có thời gian, tôi không tìm được tiếng nói chung với gia đình. Tôi khao khát thể hiện cá tính, còn bố mẹ lo lắng, ngăn cản vì sợ tôi bị trượt xa. Tôi chỉ biết cố gắng chứng minh quan điểm, khát vọng của mình là đúng đắn. Sự nghiệp là do mình nắm giữ và hiểu rõ nên tôi sẵn sàng đánh cược với quyết định của bản thân. Tôi may mắn khi có gia đình là hậu phương vững chắc. 10 năm trước, mẹ từng nhiều lần xin lỗi khán giả để bảo vệ con gái trước những lùm xùm do mọi thứ ập đến quá khủng khiếp với một cô gái vừa thi đại học. Tôi dần học cách độc lập và tự chủ vì không thể trưởng thành nếu cứ dựa dẫm gia đình. Dù không ở gần, bố mẹ vẫn luôn theo dõi, thường xuyên gọi điện hỏi han. Chị lên kế hoạch tập luyện như thế nào cho Miss Universe sắp tới? Trước mắt, tôi cần tập trung rèn luyện cách thể hiện năng lượng tươi vui, rạng rỡ và mở lòng hơn để mọi người có thể cảm nhận rõ sự ấm áp từ tôi. Tôi xem quãng thời gian hơn 1 tháng tới như ôn thi đại học, vì một Miss Universe không chỉ cần kỹ năng mà còn phải có kiến thức đa dạng về văn hóa, xã hội, chính trị. Về tiếng Anh, tôi không quá lo lắng vì nhiều người chiến thắng Miss Universe không nói thuần thục ngôn ngữ này. Tôi xem tiếng Việt là niềm tự hào dân tộc và muốn sử dụng nó để giới thiệu Việt Nam đến bạn bè quốc tế. Dù vậy, tôi vẫn tiếp tục cải thiện tiếng Anh mỗi ngày. Hoa hậu Kỳ Duyên trả lời ứng xử tại Miss Universe Việt Nam 2024.